Alo alo 1 2 3 4. Alo alo. Ok ok ok. Ok. Alrighty. Hiện không to lắm nhỉ. Ok. Ok. Ok, welcome mọi người đến buổi livestream ngày hôm nay nha. Alrighty. What should I do here? Ok, dọn mấy thứ ra. Alrighty. Okay, welcome everybody to the live stream today, yeah? And today's live stream is all about helping you to give a better answer in the IELTS listening, or not listening, speaking, sorry. Now we have some topics to go over today. Hôm nay chúng ta sẽ luyện một số topic như là weekends, small business, outer space and stars, và một số câu hỏi về part 2, okay? Something you would like to learn in the future. Những topic này đều là những topic khá là mới trong quý 1 của năm 2023. Đó. Trước khi chúng ta đi trả lời các topic này thì Hiếu cũng muốn chia sẻ cho mọi người một chút, đấy là những cái cách để chúng ta tìm được những cái câu hỏi forecast vào các quý. Đó, không biết mọi người hay tìm ở đâu, nhưng mà thường chúng ta Hiếu hay tìm cách đơn giản nhất là chúng ta lên Google nhé. Đấy, Google này, okay. Và gõ IELTS Bro, thì nó sẽ ra một cái web của người Trung Quốc. Đấy. Nhìn vào đây thì chúng ta sẽ ấn vào cái tab thứ 3. Đó. Đấy chứ. Ok, tab thứ 2 quên mất. Đấy, thì câu hỏi nó sẽ hiện ra ở bên trái này. Đó là có part 1 thì ở bên trái này. Click vào part 2 nó sẽ nhảy xuống part 2. Web này mình thấy cập nhật khá là nhanh, tại vì thường thì những người bên Trung Quốc họ sẽ thi trước mình và sẽ có câu hỏi trước. Đó, thì Việt Nam được lợi thế là sẽ có biết các câu hỏi để chuẩn bị. Ok, quý này sẽ có một số những topic khá là hay, thì vì thời gian có hạn nên chúng ta chỉ tập trung vào một số những topic thôi. Ok. Ok, so topic đầu tiên này, topic này là weekend thì nhìn chung khá là đơn giản, đúng không nào? Đây là một chủ đề khá là quen thuộc, như hỏi về sở thích cá nhân thôi, thời gian rảnh rỗi mình làm cái gì. Câu này có khi không cần IELTS, hàng ngày chúng ta cũng phải trả lời thì chúng ta luyện tiếng Anh rồi, right? Okay, so for the first question, câu hỏi là do you like weekends? Bật cái này lên trên nào. Do you like weekends? Thì có một cách mà mình muốn show cho mọi người ấy, đó là thường những câu này nếu mà các bạn ở band thấp, ví dụ các bạn ở band 4, band 5, band 6 vân vân, đấy thì các bạn sẽ trả lời là hay bắt đầu câu trả lời là no, yes, of course, những từ như vậy, đúng không? Đó, thì bây giờ một thói quen chúng ta nên tạo cho bản thân là thay đổi cái từ vựng khi chúng ta bắt đầu câu trả lời đi cho nó đa dạng hơn một chút. Thay vì chỉ yes of course thì cái cách mình hay trả lời là, ví dụ câu hỏi này nhé, mình sẽ nghĩ là ok, thằng nào bây giờ mà chả thích cuối tuần được nghỉ, đúng không? Đấy, thì thay mình chỉ nói là yes. Do you like weekends? I mean, who doesn't, right? Ví dụ thế thì mình sẽ nói who doesn't. Đấy, nó thì nó như kiểu là một câu hỏi ngược lại khác.
cái này nó hay gọi là rhetorical question, ok? Cái này gọi là rhetorical question. Rhetorical question nghĩa là những câu hỏi mà bản chất mặc dù nó là câu hỏi nhưng mà nó chỉ mang nghĩa cảm thán thôi, nó không có ý định thực sự muốn tìm một câu trả lời cho câu đấy. Yeah, who doesn't, right? Đó, tức là ai mà sở thích, ý nó là như vậy, đúng không? Đấy là rhetorical question, ok? Và bạn có thể add rất nhiều những cái rhetorical question vào câu trả lời của mình để sao ngôn ngữ nó tự nhiên hơn. Chưa? Đó, có rất nhiều cách để trả lời nhé. Who doesn't là một cách như vậy. Đó, hoặc là mình có thể nói là ok, do you like weekends? Thì đây là một cách này. Mình có thể cách thứ hai có thể là I mean I guess everybody does, right? I guess everybody does. Ai mà thích, đúng không? Đấy. Thì ví dụ mình nói tiếng Việt như vậy thì như tiếng Anh chúng ta cũng có chuyển những cái câu như vậy thôi sang để cho nó ngôn ngữ tự nhiên nhất, được chưa? Sau khi trả lời xong, đương nhiên chúng ta phải kéo dài cái câu trả lời của mình, đúng không nào? Đó, để kéo dài một cách nào đây? Do you like weekends? Thì bạn có thể miêu tả những việc mình hay làm ở weekends, đúng không? Mà tại sao mình thích cái việc đấy? Ok, weekend thì mình hay chơi đá bóng này, chơi game này, luyện tiếng Anh, nói tiếng Anh này, okay, xem phim, đó, khá là typical như giống mọi người thôi. Thì có trả lời như thế sau. Okay, so do you like weekends? Who doesn't, right? Usually in the weekend, I would try to play at least one football match, but unfortunately, right now, I have my ankle is not feeling quite, it's feeling pretty bad from an injury. So I have opted to playing video games instead. Okay, đó thì câu trả lời rất là đơn giản thôi. Ví dụ như là bây giờ chân mình đang đau ấy, đấy thì không đá bóng được, nhưng mà mặc dù muốn đá bóng lắm rồi, tôi chuyển sang chơi video games. Okay, thì có một cụm các bạn có thể pick up ở đây, đó là opt to, right? Tức là mình chuyển sang chọn một cái gì đấy khác. Okay, opt to playing video games instead. Right, thì câu này xử quá là đơn giản, đúng không? Do you like weekends? Yeah, of course I do. Who doesn't, right? I guess everybody does, right? Đây rồi. Rồi câu thứ hai này, what do you usually do on weekends? Thì bản chất cái câu trả lời của mình vừa rồi nó cũng trả lời câu này rồi, đúng không? Đấy, thì thường trong bài thi khi chúng ta kéo dài câu trả lời mà mình đã trả lời luôn cái câu thứ hai họ định hỏi trong cái kịch bản rồi, thì giám khảo họ sẽ hỏi sang câu khác. Ok, thì trong trường hợp này có thể họ sẽ chuyển sang câu thứ ba. Ví dụ như là what did you do last weekend? Ok, thì mọi người thấy này, có một cái mà giám khảo người ta hay muốn test mình ở trong cái part 1 speaking này là cái kỹ năng sử dụng các thì. Đấy. Ví dụ như mình thấy câu 1 sẽ là thì hiện tại, đúng không? Đấy. Nhưng mà câu 3 này, last weekend là người ta còn test thì gì? Past tense, đúng không? Thì quá khứ. Ok. Sẽ test thì quá khứ của mình. Và tương tự nếu câu thứ tư bạn nhìn đây này, đấy, do you make plans for your weekends? Okay, thì thường sẽ có câu hỏi về plans, về future, vân vân. Đấy, sẽ là về tương lai. Đó, thì các câu hỏi sẽ thường test chúng ta nhiều khả năng để sử dụng các thì linh hoạt. Đó, ok. Rồi, what did you do last weekend? Để mình nhớ xem nào. Tuần trước làm gì nhỉ? Tuần trước tuần trước đi chơi với girlfriend, rồi đi ăn gì nhỉ? Ăn chicken wings, ok, chicken nuggets, đó, chicken nuggets, ok. Ai chưa biết món này thì look up Google nhé, món này khá là ok, khá là ngon. Và cái cửa hàng đấy thì mình nhớ là nó có một cái sauce, cái sauce này khá là ngọt, chua ngọt, sour and sweet, ok, nó mix. Đó, cái flavor của nó là như vậy. Ok, thì trả lời đơn giản. Ví dụ như lúc nãy mình bảo các bạn okay, tuần trước mình làm cái gì nhỉ? Thì bản thân khi mình nói tiếng Anh ấy, mình cũng tự hỏi bản thân như thế cũng được, chả có vấn đề gì, nó khá là tự nhiên thôi. Coi như là mình buy time, mua thêm thời gian một chút để có thời gian để nghĩ. Ví dụ như là what did you do last weekend? What did I do? Let me see. I actually went out with my girlfriend. We went to there was this street vendor where they sold chicken nuggets. Yeah, it was really good. I think the flavor was a mixture of sour and sweet. Yeah, đấy, thế thôi. Đó, thì nó vẫn highlight được cái điểm là
chúng ta nên trả lời rất là tự nhiên ở cái câu đầu tiên ấy. Đấy, thay vì nó chỉ là yes and no, right? Change it up a bit. Và ngôn ngữ đây không phải là đao to búa lớn gì, nó chỉ là ngôn ngữ natural language, ngôn ngữ tự nhiên. Ok, do you make plans for your weekends? Mình là một cái người không bao giờ make plans cái gì. Nó hay, cái trong tiếng Anh nó hay gọi là go with the flow ấy. Đó. Go with the flow, hoặc là mình khá là flow, một người khá là spontaneous. Ok, spontaneous. Spell nhỉ? Spontaneous. Đấy, thì khá là spontaneous, tức là một người có cái ý định gì là sẽ làm luôn chứ không lên kế hoạch trước. Đa phần là không lên kế hoạch trước. Thì như thế nó là một cái cách trả lời khác ở trong cái kiểu như này. Đó là mình sẽ miêu tả bản thân trước. Thì mình hay dùng cái câu là I consider myself, okay, to be a... person. Đấy. Thì trong trường hợp này là mình là spontaneous person, đúng không? Đấy. So I consider myself to be a kind of a spontaneous person, đúng không? So I don't usually plan for my weekends. I just go with the flow and do whatever it is that my friends ask me to do. Occasionally we'll play some ping pong, or my girlfriend would ask me to go out and watch a movie together, things like that. Okay? Đó. Cuộc đời đơn giản, không làm gì nhiều. Ok. Rồi, đấy là chúng ta xử xong bài topic weekend đúng không? Khá là đơn giản. Chỉ là những cái xung quanh mình. Small business bắt đầu là một cái topic nó bắt đầu lạ hơn, đúng không nào? Tại vì nó ít về mình hơn. Đấy. Và là những thứ xung quanh mình. Ok, chúng ta đi đến câu hỏi đầu tiên là do you know many small businesses where you live? Small businesses à? Small businesses. Nó khá là nhiều cái grocery stores ở cái chỗ mình ở ấy, cửa hàng tạp hóa ấy, bán đồ ăn các thứ vân vân đấy, thì nhiều. Đó, nhưng mà mình thực sự không quen họ, không quen cái nhà này, cứ ăn nhiều đấy thôi. Thì chắc là cũng có thể coi được đấy là mình know cái business này đúng không? Right? I know the owners. I don't really know the owners, but I've been there quite a few times. Yeah. Còn ngoài ra thì thực ra là mình thường biết công ty to to thôi. Đấy, khi mà cũng học đầu tư các thứ về chứng khoán hay tìm hiểu công ty lớn, chứ đâu tìm hiểu công ty to đâu, công ty nhỏ đâu. Đấy. Ok, thì mình trả lời đúng như thế rồi, được chưa? Thì sẽ có những ý như sau. Do you know many small businesses where you live? Okay, not many. Right. Not really. Thực tế là cũng không biết nhiều. Có nhiều grocery store này. Đấy. Hoặc là bạn có thể là food store, diners, chỗ để ăn uống này, restaurants không có mấy, chủ yếu là diners. Có một cái Pizza Hut cạnh nhà, nhưng mà Pizza Hut thì không thể coi là small business. Business khá là to chứ. Ok. Đấy, thì mình có thể logic đúng như vậy. Ok. So, do you know many small businesses where you live? Not really. I mean, there are several grocery stores nearby and some diners as well. Actually, there is a Pizza Hut, but I don't know if you can consider Pizza Hut as actually a small business. They got branches all over the country, so that's probably not considered a small business. Okay. Câu hỏi thứ hai, do you prefer buying things from big company or small companies? Xem nào, mình thích thường thì hồi xưa thì chắc là small business, nhưng bây giờ kiếm được tí tiền, có tiền lương rồi, chắc là muốn mua sản phẩm nó bền hơn đấy. Đấy, thì mua những công ty lớn lớn. Ví dụ ngày xưa có thể mua điện thoại của Nokia, hoặc là một điện thoại lởm lởm đấy, của hãng Trung Quốc chẳng hạn. Đấy, hoặc là mua điện thoại cũ của những cửa hàng. Nhưng mà bây giờ thì cứ chính hãng mà mua thôi, Samsung, Apple. Đấy, ok. Rồi, do you prefer buying things from big companies or small businesses? Well, personally, đấy, mình sẽ bắt đầu câu trả lời như vậy. Thường các bạn hay dùng những cụm như là ví dụ in my opinion, in my view, hoặc là vân vân. Đấy, thì chúng ta có thể thêm cái từ là personally, đấy, để bắt đầu cái câu của mình. Mình hay dùng những adverbs, những trạng từ ấy, đấy, để đưa vào đầu câu. Đó.
Actually, unfortunately, surprisingly, blah blah blah. Tùy trường hợp, tùy cái ý của bản thân đang muốn nói là cái gì. Đó. So personally, I would go for big companies because I think they produce better products that last a very long time. Like for example, I actually buy a Samsung S21 Plus, and the battery is going really strong, and all the animation and things like that are very smooth. It has a 120 Hz display, màn hình 120 Hz ấy, mượt lắm. It's very smooth for playing games and scrolling through news feed. Buttery smooth. Okay, mượt như bơ luôn, buttery smooth. Ok. Rồi nếu mà bạn có thời gian ấy thì các bạn có thể so sánh với small business nhé. Có thể nói là có so sánh với quá khứ, ngày xưa tôi thường mua cái đấy thôi. Đó. Unlike before, kiểu như vậy. Unlike before where I used to buy phones from less known brands because I didn't have a lot of money, right? But obviously the downside of it is that the quality is much worse, and you have to buy a new phone every 6 months or a year or so, right? Okay, have you ever worked in small businesses? Thực tế là mình có làm ngày xưa có làm ngành du học rồi. Đấy. Thì cái công ty đấy thực ra nó như công ty gia đình ấy, family business. Nó chỉ có 4 người thôi. Đấy, 4 people. Cả sếp nữa là 4 người. Đấy. Nó công ty tư vấn du học thì tiếng Anh nó gọi là overseas, du học là education agency, ok? Đơn vị về du học quốc tế. Đấy. Hoặc là nếu muốn kỹ hơn là có từ tư vấn ở đấy thì có thể là consultation agency, ok? Đó. Hoặc là consulting thì cũng được. Consultant này không, consultant thì không đúng. Consultation agency, hoặc là có cái từ người ta hay dùng là counseling nhé. Đấy, muốn thêm chữ L này. Counseling agency, ok? Mình nói ngắn nói chung là overseas education hoặc là educational cũng được. Đấy, agency. Trả lời, have you ever worked in Nguyễn Phúc Đạt có thêm kiến thức để đi chém gió rồi. Ok đấy, nhiều ý lắm, rất nhiều ideas cho những câu trả lời này. Rồi, have you ever worked in small businesses before? Well, actually, I've worked in several small businesses before, and one of which, đấy là cách mình cải thiện cái câu của mình, tăng về điểm ngữ pháp nhé. Đó là I actually, bắt đầu bằng một trạng từ đúng không? Actually, I have worked in several small businesses, hoặc là trường hợp này có thể là family businesses, family type businesses before. One of which là một trong số đó, được chưa? Đấy, thì đây như kiểu là một cái mệnh đề đi thêm ấy. One of which was an overseas education agency, okay? This was where I helped students to choose schools, okay, and countries to study overseas, okay, or in another country. Cho nó khác biệt đi chút này này. Well, actually, ngắt luôn luôn ngắt dấu phẩy nhé, đó là quy tắc về ngữ điệu. Actually, I've worked in several family type businesses before, one of which was actually an overseas education agency. Okay, this was where I helped students to choose schools and countries to study. I remember we mostly focused on English-speaking countries. Okay, tập trung vào các nước nói tiếng Anh thôi, like the US, not the US, the UK, Canada, Australia, New Zealand as well. Đó, thì đấy là một số ideas. Nhìn cái này hơi khó nhỉ, chắc cũng được. Ok, have you ever thought about starting your own business? Ok, đây là một cái câu hỏi nó test xem một cái thì mới này. Đó là thì have you ever, right? Là bạn phải có khả năng thể hiện cái thì này. Thì gì đấy ạ? Present perfect, đúng không? Hiện tại tiếp diễn. Have you ever thought about starting your own business? Nghĩ nhiều chứ. Chắc ai cũng từng mơ một lần rồi.
có một business riêng của mình, đúng không? Không phải đi làm thuê. Đấy là những ước mơ của nhiều người. Ok, nhưng mà quan trọng có đủ kỹ năng để làm cái đấy hay không? Đấy thì thực ra cái suy nghĩ của mình cũng như vậy. Tôi rất nhiều khi đã nghĩ về cái đấy rồi, nhưng mà thứ nhất là vốn đã đủ chưa? Enough capital chưa? Đã có đủ capital chưa? Đấy. Financial situation của bản thân đã đủ chưa? Được. Cái thứ hai là có đủ skills và experience chưa? Đúng không? Đã đủ skills và experience chưa? Đấy. Ví dụ như là skills của một business thì chúng ta cần gì? Ngoài đương nhiên là ví dụ dạy mở một cái trung tâm tiếng Anh, đúng không? Thì đương nhiên phải có teaching experience, cái obvious rồi. Đấy, ngoài ra thì chúng ta phải có gì? Tuyển người vào thì đương nhiên phải có marketing skills để tuyển học sinh này, human resource, đúng không? Management. Đấy. Skill for recruitment, được chưa? And managing teachers. Ok. Đúng không nào? Để tuyển nhân viên, giáo viên khác đó, và quản lý họ, được chưa? Đấy, không muốn nói là có thể còn có cả training để họ cải thiện hơn kỹ năng của mình. Đấy, thì đấy sẽ là những cái idea để trả lời cái câu này. Have you ever thought about starting your own business? Oh, so many times, but I didn't actually do it just yet because well, there's two things I always need to consider. First is, do I have enough money, right? Do I have enough capital? Do I have enough money? Yeah. The second thing is skills and experience. Obviously, when I want to open an English center, teaching experience is obviously the most important thing. And on top of that, nối từ sang có từ nối nhé. On top of that, okay. On top of that, yeah. Nó như kiểu là and on top of that and in addition, mấy cái từ như ví dụ trong writing chúng ta còn furthermore, moreover, thì on top of that là một từ dùng trong speaking, chưa? Chúng ta không dùng moreover trong writing, trong speaking được, nghe nó formal quá. But on top of that, you also need marketing skills, especially on social media, to attract more students, and human resources management skills for recruitment and managing teachers. Thì có một cái lưu ý về ngữ điệu ở đây là thường mình sẽ ngắt ở những cái ý chính hoặc là dấu phẩy. Ví dụ teaching experience là một ý, marketing skill là một ý, human resources là ý nữa, được chưa? Hoặc ngắt ở những and, đấy thì đấy là những chỗ cần ngắt. Dấu phẩy thì dấu chấm thì đương nhiên là ngắt rồi. Và những cụm nó collocation ấy thì cụm từ ấy đi với nhau thì chúng ta thường phải nói liền mạch. Ví dụ financial situation này, chúng ta không nói là financial ngắt situation. Đấy. Marketing skills đi với nhau, teaching experience đi với nhau, human resources management skills đi với nhau. Managing teachers nó là một cụm mà, cho vào với nhau, right? Group them together, yeah, so that you have better fluency and intonation. Okay. Intonation là ngữ điệu. Rồi, đây chúng ta đã xử xong cái topic này, mình đi theo một cái topic ở về part 1 thứ 3 nhé, đó là outer space and stars. Đây là một topic chắc là nghe nhiều người sợ. Đang định nói một câu nhưng không nên dùng từ đấy. Outer space and stars. Have you ever learned about outer space and stars? Do you like science fiction movies? Ok, đấy, hỏi về movie. Chúng ta đi từ câu đầu tiên nhé. Câu đầu tiên là have you ever learned about outer space and stars? Thì thực tế thì không biết trường các bạn thế nào, nhưng trường mình chưa bao giờ học cái này bao giờ. Đấy. Trường chắc chỉ có mấy môn về tự nhiên thì toán lý hóa thôi, chứ chẳng bao giờ học đến outer space, nghe cao siêu quá. Đấy. Thì câu trả lời đương nhiên là no rồi, đúng không? Rồi. Thì mình muốn lưu ý một chút về một cái xu hướng trả lời của mọi người. Nhiều bạn trong khi thi IELTS speaking đó là luôn luôn cố gắng trả lời yes. Nhưng bản chất là nếu chúng ta chưa bao giờ học cái đấy thì mình nên nói là no và giải thích tại sao lại chưa, thì nó sẽ dễ hơn là mình cố gắng đi nói dối và tìm ý cho cái ý mình đang nói dối đấy. Thế chứ nào, ví dụ như là do you know many small business where you live này, nếu mình không nghĩ ra cái nào thì not really. Đấy, mình không cần cố phải nói of course, mình trả lời như thế nó không thực tế thì nó sẽ khó để mà đưa ra câu trả lời trôi chảy được. So always speak the truth. If you can't think of the truth, then that's when you try and find a lie, but I don't recommend it. Okay? Đó. Thực ra lying hoặc là bịa thêm vài ý tưởng ấy, cũng là một cái kỹ năng cần có trong IELTS speaking. Nhưng mà nhìn chung ấy thì chúng ta
cố gắng nói thật thì câu trả lời sẽ mượt nhất. Rồi, đi trả lời nào. Have you ever learned about outer space and stars? Rồi mình uống nước đi ạ. Have you ever learned about outer space and stars? Not in school. I mean, my school mostly focused on natural science subjects. Yeah, natural science. Môn tự nhiên đấy. Đấy, ví dụ như là gì? Math, physics, chemistry. Okay. Natural science subjects, but not on outer space and stars. Have you ever learned about outer space and stars, natural science subjects? Nhưng mà mình có tìm hiểu về cái này. Thực ra là xem phim thì mình sẽ biết nhiều hơn đấy. Ví dụ như hôm gì xem một cái bộ phim mà Interstellar, một phim rất hay, và một bộ phim là Passengers. Đấy, thì cái bản chất là chúng ta khi mà vào cái topic này, giám khảo rất muốn mình thể hiện được cái từ vựng liên quan đến chủ đề này, đúng không? Topic related vocabulary. Yeah. Đấy, thì một số topic related vocabulary mà chúng ta có thể show trong cái trường hợp này, đó là đây, mình chỉnh cái này. Đấy, thì outer space and star thì chúng ta có những hành tinh khác, đúng không? Thì chúng ta phải có cái từ như là planets, ok, universe, đó, universe. Đấy, universe. Planets thì các bạn có thể cố gắng kể tên một số planets mà các bạn biết. Dễ nhất thì chắc có thể là sao Hỏa, là Mars. Sao gì nữa nhỉ? Sao gì nữa nhỉ? Có Mercury này. Mercury nhớ không nhìn nhầm là sao gì, không nhớ từ tiếng Việt nữa. Đấy. Ok, thì thực ra biết hai cái là cũng ok rồi. Đấy, còn cái lĩnh vực này, cái outer space and stars này, thì cái người mà hay đi lên trong vũ trụ ấy, phi hành gia ấy, chúng ta phải biết đó là từ astronaut. Đấy, thực ra cái cụm từ astro này là liên quan rất nhiều đến các từ khác này. Đấy, ví dụ như là nói về astrology là cái ngành đấy, được chưa? Ngành có cái ngành space travel này, thì để lên được space thì chúng ta thường đi bằng gì? Đi bằng rockets này, đúng không? Đấy, hoặc là có thể có spaceships này, hoặc là spacecraft. Đấy là một số từ vựng liên quan đến cái chủ đề này, và họ muốn mình thể hiện ra những cái từ như vậy. Ok, thì mình có thể nói là well, I didn't really learn anything about outer space and stars in school. I mean, my school was a cheap public school, so it mostly focused on natural science subjects like math, physics, and chemistry, you know, stuff like that. I actually learned more about outer space in movies than in school. I remember I was watching movies like The Martian, Passengers, and Interstellar. They talked about a lot about the, you know, the fact that the Earth was orbit, or có một từ nữa, the Earth orbit. Chúng ta cần biết cái từ orbit, được chưa? Orbit tức là nó xoay quanh, quỹ đạo, chưa? Yeah. Earth là orbit around the sun, đấy, còn the moon is orbiting around the Earth. Đó, chúng ta chỉ cần nói những câu như vậy nhé, thì động từ orbit. Đấy, so you can say, so I did learn a lot about planets, universe, and astrology. Yeah, I remember I knew that the Earth is spinning hoặc là orbiting around the sun, right? Ví dụ thế thôi, cho một số cái ví dụ cụ thể thông tin mình đã được học về outer space. Alright. Rồi, do you like science fiction movie? Science fiction movie thì có rất nhiều phim. Thực ra là các bạn trẻ ngày nay cũng thích, đúng không? Đấy, ví dụ như phim Avengers cũng được gọi là science fiction movies. Và một trong những cái bộ phim của Avengers, một nhân vật ấy, character mình thích ấy, là Black Panther, Wakanda. Đấy, thì có thể đấy là một cái ví dụ nhé. Đấy là một cách để triển khai ý, chúng ta đưa ra ví dụ, ok? Đó. Give examples. Yeah. The example của mình đây có là Black Panther. Chưa nào? Mình nhớ cái, hoặc là ví dụ của mình có thể là bộ phim Avengers cũng được, tại vì mình có một kỷ niệm rất là hay, đó là hôm đi xem phim Avengers, đấy, Infinity Wars, thì xem cái slot 11 giờ đấy, nhưng mà đến đấy hết sạch vé luôn, kinh không? Đấy, thì đấy là một câu chuyện khá thú vị, và chúng ta nên có những cái câu trả lời của mình nó nên có một cái chất riêng gì đấy, một cái personal information nào đấy, một story nào đấy, thì nó sẽ rất là hay, chưa? Thay vì mình nhìn những câu trả lời trên mạng thường nó rất là chung chung. Đó.
Mỗi người sẽ có một câu chuyện riêng nhé, bạn sẽ có một bộ phim riêng để làm ví dụ với mình. Đấy, có thể thích Black Panther thì được, nhưng mà cố gắng tự nghĩ cái riêng cho mình, nó sẽ hay hơn và tự nhiên hơn. Okay, do you like science fiction movies? Of course I do. I watch them all the time. One of my favorite movies, or sci-fi movie is The Avengers. I have a very interesting story about this because so when The Avengers Infinity Wars first came out, I think it was out 2 or 3 years ago, and I actually booked a slot for a movie at 11 p.m., which is quite late, right? So I was under the assumption that under the assumption ding ding ấy, đó. Under the assumption. So I was under the assumption that I would have a lot of seats, right? But in reality, it turned out that everything was booked. I couldn't watch the movie on that day even if I wanted to. Okay? Super crowded in the cinema. Dấu cộng rồi. Ok. Rồi, do you want to know more about outer space and stars? Thực ra mình không quá quan tâm về outer space and stars, nghe nó xa vời. Nhưng mà girlfriend của mình thì rất quan tâm về cái này. Đấy thì đấy cũng là một cái ý riêng của mình. Thì đây là một phương pháp nữa để cải thiện ý tưởng của chúng ta so sánh thêm một cái thông tin của một người khác vào nữa. Cái comparison. Okay? Ví dụ mình không thích, không quan tâm, nhưng người khác lại quan tâm. Ví dụ có thể là ông bà bố mẹ, cô dì chú bác, anh chị em, đấy, bạn bè, vân vân. Thì chúng ta compare với một đối tượng khác nhé. Do you want to know more about outer space? Not really. It sounds like I don't think I will ever be in space in the future, and so I don't really care about that. I care so much about the reality that I live in and how to better myself every day. Okay, but my girlfriend, on the other hand, để cho chuyển ý sang là on the other hand. Okay, my girlfriend, on the other hand, is really into this space stuff. Okay, she reads books about space written by Stephen Hawking. And she watches movies about this stuff. Yeah, she's really into it. Okay, từ vựng đây các bạn. Into something, okay? Be into something. Đấy, I'm into something. Okay? Cộng với một danh từ nào đấy. Tức là mình rất thích cái gì đấy, thấy không? Thay vì nói I like, chúng ta có thể thay đổi một chút về cái ngôn ngữ sử dụng. Now, do you want to go into outer space in the future? Câu này giống câu kia. Go in, wanna know more, go into, nó nhìn nhau, thôi bỏ. Nếu mà các bạn trong trường hợp này nhé, sẽ có hai cái trường hợp. Đấy, hai trường hợp. Đó là sẽ có một số người rất là thích đi, đúng không? Theo trường yes. Và sẽ có một cái số người không thích đi chút nào. Đấy, theo cái trường hướng no. Đấy, thì mỗi người sẽ có một cái ý riêng nhé. Ví dụ là mình sẽ nghĩ thử lý do mà mình muốn đi outer space là gì. Đấy, và con người ta muốn đi outer space là gì. Ví dụ ở đây có thể là explore another planet, đúng không? Đấy, nó kiểu như là một cái adventure thôi, chứ để trải nghiệm mới, new experience. Okay. Nhưng mà người không đi chắc là người ta rất sợ chết, very dangerous, đúng không? Đấy, đi một quãng đường xa như vậy trên một cái spaceship, seems very dangerous. Đó, thì đấy là một cái số ideas. Do you want to go to outer space in the future? Oh yeah, sure. Yeah, chapter 1. Right? I think it'll be a great adventure for me to explore another planet. Yeah. And just the feeling of wearing a space suit is so cool. No, nếu không thì nó sẽ nói là dangerous, đúng không? I don't think so. Được chưa? Đấy, thì nói I don't think so. Tôi không nghĩ được, không nghĩ vậy. Do you want to go to outer space in the future? I don't think so. I think it can be quite dangerous since you're traveling so far away, and if you, in case anything happens, right? You can't really call for help. I mean, what are you gonna do? Call people on Earth to help you? I mean, it's gonna take forever. Rồi part 2 and part 3 thì sẽ có một số câu trả lời. Thì vì thời gian có hạn nên mình sẽ đi nhanh cái phần này thôi nha. Đấy, nhanh cái phần này thôi. Okay, describe something that you would like to learn in the future. Thì trước khi trả lời câu này chúng ta nên học cách take notes, được chưa nào? Mình thì bản chất bây giờ đến giai đoạn này mình không cần quá nhiều note đâu.
chúng ta nốt trong đầu luôn cho nó nhanh. Đó, nhưng mà nếu thích nốt thì chúng ta sẽ thích nốt cái gì. Mình là theo trường phái là mình không có theo cái cue cards này, không theo. Đó, và chủ động nghĩ ra một câu chuyện luôn, nói theo mạch thời gian thì nó sẽ dễ nhớ hơn. Đấy, thì bây giờ xem là something you would like to learn in the future. Mình muốn học cái gì nhỉ? Nhiều thứ muốn học quá. Sẽ chọn swimming đi. Đấy, chọn swimming. Tại sao mình chọn swimming thì mình sẽ đi theo cái mạch thời gian nhé. Quá khứ thì mình có cái gì nào? Quá khứ thì ngày xưa thực ra là cũng có nhiều cơ hội để đi swimming rồi đấy, nhưng mà một lần đi tí chết đuối, almost drowned. Đấy, nên từ đấy là scared to death. Đấy, không, never wanna be near the swimming pool ever again. Đấy. Rồi từ đấy rất là sợ nước này, nên là lớn lên thì bố mẹ cũng không ép. Đó, thì dần dần cái mạch thời gian là parents don't force. Đấy, không ép. Đấy. Và khi học đại học các thứ thì không như những trường như đại học thủy lợi vân vân thì bố mẹ không cho, bố mẹ cũng những cái trường mình học ấy thì họ không bắt là phải biết bơi mới ra trường. Đấy, nên là nó không, it's not really a requirement for me to do it. Đấy, rồi là những cái kèo mà ví dụ đi biển thì biết mình hầu như toàn từ chối, hoặc là nếu đi thì đến cái phần nào nước nó nông nông thôi. Đấy, kiểu thế. Thì đấy sẽ là những cái detail mình muốn cho vào, cho một số ví dụ cụ thể. Tương lai thì sao? Thì muốn học swimming đúng không? Thì đúng rồi, học swimming thì phải học ở đâu nhỉ? Nó hay có mấy cái swimming pool hay quảng cáo trên Facebook ấy. Đấy, có swimming instructor này, có swimming instructor. Đấy, học một đấy, không phải học nhóm như xưa. Đấy, thì sẽ yên tâm hơn và sẽ học nhanh hơn. Và bây giờ người ta nói là thường luyện khoảng 3-4 buổi là biết bơi rồi, thì 3-4 sessions biết bơi rồi. Đấy, thì đấy sẽ là cái câu chuyện, chưa? Và mình cũng có thể nói một chút về tại sao mình muốn học swimming, tại vì why, đúng không? Chính là cái câu why này. Đó, why thì đây là đầu tiên là về phần health benefits này, đúng không? Lợi ích nhiều về sức khỏe, khỏe hơn. Và swimming là một cái hoạt động gì, nó hoạt động với tất cả các bộ phận trên cơ thể, cả tay cả chân vân vân, chứ không như đá bóng thì chỉ cho phần dưới thôi. Đấy, thì có thể đây là một cái nữa mình compare với football. Đấy, thì đấy sẽ là cái idea trong bài này. Đấy, thì có thể bắt đầu nói luôn. Chưa? Describe something you would like to learn in the future. Okay. Now, so I'll tell you a very interesting story of mine, and I actually want to learn swimming so bad now, but because of the nature of my job, I don't really have time to do it. Okay, I think it's all started when I was in primary school. So a neighbor of mine, he was a little bit older than me at the time, so he took me to a swimming pool, and I was very excited on that day, okay, to get to the swimming pool. Once we got there, I was a little bit hesitant to jump into the pool because the water was above my head, right? I was very small at the time. But he said, okay, there was no need to be afraid, he encouraged me to do it. So I jumped in, but I was not the only person swimming in the pool at the time, and was many other kids doing it. So there was somehow my float just flipped, and I went under the water. Okay, luckily after a few seconds there was a lifeguard nearby, and he went into the water trying to save me, and I was okay. I mean, I remember drinking a few water in the mouth, but I mean, who didn't, right? When you first took your first swimming session. So as time went on, I just had this fear of swimming. So every time my friend asked me whether I wanted to go to the beach or a swimming pool, I pretty much just denied all the requests, basically. But as time went on, and up until this point, I feel like swimming has a lot of benefits, especially health benefits. It's one of those sports where it's one of those sports where you actually exercise the entire body, and you build muscles in the arm, shoulders, and the legs as well, right? And the glutes, yeah.
compared to the sport that I currently play now, which is football. It only, helps me to gain muscles in the lower part of the body, right? I am committed this summer to learn swimming, and đấy chắc đủ 2 phút rồi, đến tầm lúc này giám khảo chắc cũng dừng rồi đấy. I'm committed to learn swimming this summer. I guess I'll make my time and cut off a few teaching sessions that I have to do so. Yeah. Ok, đấy là về swimming này. Rồi, đây là những câu hỏi về part 3. Part 3 thì thường chúng ta phải cần đào sâu một chút. Đấy. Về câu trả lời của mình, phân tích sâu hơn là part 1. Về bản chất thì để những cái cách mà mình khai triển ý nó cũng tương tự như nhau thôi. Đấy, bây giờ chúng ta đi vào câu hỏi đầu tiên nhé. Đấy, the first question. First question is, what's the most popular thing to learn nowadays? Okay? Popular thing to learn nowadays. Bây giờ học cái gì nhỉ? Chẳng lẽ học đầu tư chứng khoán à? Học IELTS, right? Yeah. Nhưng mà chúng ta không thể nói là learn IELTS, tại vì IELTS đó là bài test, thì mình chỉ có thể nói là prepare IELTS, thì bản chất nó là learn English, đúng không? Thì learn English thôi, hoặc là prepare for the IELTS test. Đó, thực tế là như vậy, được chưa? Ok, và có học đầu tư chứng khoán đấy, các bạn bắt đầu kiếm tiền đi làm vài năm sẽ có về cái stock investment, ok, hoặc là để phân tích các công ty đấy, gọi là how to analyze companies, businesses, ok, đọc cái báo cáo tài chính vân vân, đấy, cái nó gọi là cái đấy là income statement, chưa? Và balance sheet là bản cân bằng kế toán, cân đối kế toán. Đấy, còn thì đấy, hay đọc cái hai từ đấy. Rồi, so what's the most popular thing to learn nowadays? Well, I think the obvious one is English. Learning English and preparing for the IELTS test now is all the rage. Yeah, có một từ đấy, all the rage. All the rage. Okay, tức là nó rất là phổ biến đấy, thì ai cũng làm cái việc đấy, được chưa? Quá nhiều người làm việc đấy. Learning English and preparing for the IELTS test now is all the rage. Okay, because basically, if you're a high school student, if you don't really want to take the English entrance exam from the university, you can just study IELTS, right? Get a 5 or a 6.0, and then you're in, It's that simple. Yeah, and I think beside that, people also try to learn stock investments, especially if they have gone to work for a few years and have saved up a certain amount of money, and they want to expand, or not expand, but grow the amount of money that they have. Use stock investment as some sort of a passive income source, right? But in order to learn stock investment, you need to learn how to analyze businesses, read income statements, balance sheets, right? And also predict how the business will perform in the future. Yeah. Okay. At what age should children start making their own decisions? Tuổi nào make their own decisions? Chắc là 18 tuổi thôi, đúng không? Trẻ quá thì trẻ con, ví dụ tuổi teen thì make cũng được, nhưng mà chẳng make toàn sai thì make làm gì, đúng không? Đấy là cái logic của mình. Tất nhiên mỗi người có một quan điểm, right? Everybody has a different opinion on these kinds of things. Okay, thì mình có thể trả lời câu hỏi này như sau. Okay, at what age should children start making their own decisions, and why? Well, in my personal opinion, I think 18 is the right number. It's when you have finished your high school and have developed a certain level of understanding of the world. It's when you start making your own decisions when it comes to choosing the right major, school choice, and you're actually old enough, right, to make your own decisions, I think. But regardless of what of the age that you have, then you should always seek advice from your friends or your parents before making any decision. That's probably for the best. I mean, I still seek advice from a lot of my friends and my girlfriend as well before I do anything, especially the big important
decisions of my life. Number 3 nè. Number 3, what influences young people more when choosing a course? Okay. When choosing a course, income or interest? Hả? Là sao? What influences young people more when choosing a course? Sẽ choosing income, choosing an interest. Tôi chọn một thứ đấy nhé. Cái này câu trả lời khó hiểu quá. Đấy, đôi khi những câu trả lời trong cái bài forecast nó sẽ loằng ngoằng kiểu như vậy. Nhưng có thể chọn một thứ, ví dụ như chọn một khóa học để học, đúng không? Ok, thì what influences, thì tại sao, ai mà khiến người ta chọn cái khóa học đấy, đúng không? Thì cái lý do gì, cái gì ảnh hưởng đến việc chọn khóa học đấy nhỉ? Cái câu này nó khó thế nhỉ? Câu gì hỏi gì khó thế? Ok, nếu câu gì hỏi gì mà khó thế thì đương nhiên mình nói thẳng cho examiner là nó khó thế, được chưa? Very hard, yeah. Hard question. Đấy, chả ngại gì cái thừa nhận cái việc đấy cả, right? It's perfectly fine to admit to the examiner that it is a hard question. Okay? Đó. Which influences young people more when choosing? Mình hiểu câu hỏi này rồi, quay lại. Hiểu. Cuối cùng là hiểu. Tức là khi chọn một công việc choosing a course, một khóa học, sẽ khóa học income or interest. Rồi, tức là nếu chọn một khóa học thì nên chọn là cái lợi ích của cái khóa học đấy có mang đến nhiều tiền cho mình hay không, hay là có thích cái khóa học đấy hay không. Đấy, thích học cái đấy hay không. Ok, ví dụ như các bạn ấy học IELTS, chọn thầy cô học, đúng không? Thì những yếu tố gì? Vì có thích cái thầy đấy hay không hay hứng thú hay không, hay là cái số tiền nó sẽ mang lại cho mình. Đấy, ok. Mình khi chọn khóa học thì bây giờ mình chọn tập trung chủ yếu vào lợi ích về tài chính. Ví dụ như là hồi trước có học một khóa về investment về ngân hàng, cổ phiếu ngân hàng, banking, stocks. Đó. Thì đấy là lợi ích để học cách phân tích là cái thế mạnh các ngân hàng và tiềm năng ngân hàng trong các năm tới. Đấy, đọc báo cáo tài chính của các ngân hàng. Đấy, chủ yếu là để gì? Để có income thôi. Đấy, còn thích thì mình chả thích cái việc đấy, thích tiền. Which influences young people more when choosing a course, income or interest? I think at their age, they're really focusing on a lot more on how to make more money and earn a good living for themselves, right? So generally, they will focus on more on income, like myself, or I know a lot of other young people as well. They start to register for all these investment courses, yeah, especially banking, how to analyze banking stocks and see the potential growth for some of the Vietnamese banks here in Vietnam. Okay, nói hơi lặp nhỉ, Vietnamese banks here in Vietnam. Đấy, đôi khi câu trả lời của một người 9 chấm nó có phải lúc nào nó hoàn hảo đâu. Được chưa? Nhưng mà đấy cũng là một cái lời khuyên cho mọi người nhé, đó là chúng ta đừng nghĩ là mình cứ phải trả lời hoàn hảo 100% thì mới được điểm cao. Nó không phải như vậy, được chưa? Họ sẽ đánh giá mình trong suốt một cái quá trình mình làm trong bài test. Đó, tất cả các câu hỏi, chứ không phải câu nào cũng perfect, được chưa? Chứ không phải mình hơi fail một tí, một câu không như ý muốn là họ sẽ cho xuống 8 đâu, chẳng không phải như vậy. Ok. Yeah. Tại vì bản chất bản xứ người ta đâu luôn có câu trả lời hoàn hảo cho mọi lĩnh vực trong xã hội đâu, đúng không nào? Đó, người ta sẽ hiểu understanding cho cái phần đấy thôi. Do young people take parents' advice when choosing a major? Hiện tại thì cái thực tế này khá đúng ở Việt Nam, đúng không nào? Đó là con thì chọn một phần nhưng mà hầu như toàn bố mẹ chọn là chính, đúng không? Đó. Nhưng mà dù bố mẹ chọn hay là con chọn, mình thấy chọn toàn sai, về sau lại đi làm cái ngành, làm cái công việc chả liên quan đến cái ngành mình chọn. Đấy thực tế. Thì chúng ta có thể nói về vẫn chia sẻ về phần đấy, được chưa? Đó, do young people take parents' advice when choosing a major? I think the majority of them do take advice from the parents before choosing what to study in university. Right? Mình đã paraphrase choosing a major bằng choosing what to study in university. Okay? Thì paraphrase cũng là một cái cách rất là quan trọng để chúng ta cải thiện cái khả năng từ vựng. Đó, không cần phải một từ gì cao siêu, đúng không? Choosing a major thì có phải là choosing thứ để học ở trường đại học không? Đấy, thế thôi. Choosing what to study in university. Okay. Choosing what to study in university.
And in reality, the funny thing is, even though they have thought that they have chosen the right major, what ended up happens usually is that they would work in a job after graduation totally not related to the major that they have chosen. That's kind of a sad thing. It feel like wasting 4 years studying something else and then ended up working in a field not related to that at all. It's like me. I used to I used to study media and communication, but now I'm working as an English teacher, right? Which is totally unrelated. Okay, besides parents, who else would take advice from? Ngoài bố mẹ thì có ai nhỉ? Bạn bè thôi, chứ có ai nữa. Nếu ở trường thì chắc có thể là teachers. Đấy. Cũng không có gì câu này cả. Why do some people prefer to study alone? Tại sao mấy ông study alone nhỉ? Nếu mà study group work thì sẽ có discussion. Nếu study alone thì sẽ không có discussion. There's no discussion. Nếu không bàn luận được với nhau, nhưng mà sẽ được cái yên tĩnh hơn để nghĩ, đúng không? Đó. Ok, đấy thì đấy có thể là một cái ý, nhưng mà mình khó để phân tích sâu được cái này, mình không hiểu sao muốn học của mình. Ok, thì mình cứ nói why do some people prefer to study alone? Mình lại tự hỏi lại bản thân, why do they study alone? I don't really know. I feel like if you were to study in a group, there would be a lot more discussions and the studying will become much more effective. But I guess some people prefer to have a quiet environment for independent thinking. Yeah, so that could be why. Yeah, I can't really think of any other reason for that. Independent thinking, đúng không? Còn group discussion khi mà học cùng nhau đấy thì đôi khi mình lại theo cái ý của người khác nhiều. Mình không có tự chủ động nghĩ ra cái ý của chính mình. Đấy, thì đó cũng là một cái điểm người ta thích ở việc học study alone. Ok, rồi đấy, hôm nay là tất cả những thứ mình muốn truyền đạt lại cho cái buổi IELTS Speaking hôm nay. Đó, để đạt được điểm cao trong kỳ thi IELTS Speaking chúng ta còn có những gì đó, làm sao để phần bắt đầu câu trả lời của mình để tự nhiên nhất có thể, tránh những cái đơn giản như là yes no. Hãy đa dạng nó lên, về nhà thử nghĩ xem có những cách thì chúng ta có thể đa dạng lên. Ok, thường là đa dạng bằng chính cái cách mà mình sẽ trả lời bằng tiếng Việt ấy. Đấy, mình như nào thì mình chuyển cái câu đấy sang tiếng Anh. Có những cách để cải thiện cái ý tưởng của mình, đó là chúng ta có thể so sánh với một cái khác, được chưa? So sánh với đối tượng khác đấy, để kéo dài câu trả lời lên, giải thích tại sao, chứ nào, đưa ra những ví dụ, give examples, chưa? Give examples. Đó, có thể comparison, so sánh với đối tượng khác, chứ nào. Đấy, và quan trọng là chúng ta học cách trả lời không, chứ đừng bao giờ cũng là tập trung vào trả lời có. Chưa? Nếu quan điểm của mình là không thì mình phải trả lời là không, đừng cố đặt bản thân vào cái thế khó như thế. Ok, rồi, that's everything I want to share with you guys today. Yeah, cảm ơn mọi người đã dành thời gian để xem buổi livestream ngày hôm nay. Okay, I hope that you have learned some useful things from today's livestream, and see you in the future, I guess. Okay, bye bye.